Cô chào các bạn. Trong tiết âm nhạc ngày hôm nay, chúng ta sẽ học một bài hát mới. Và trước khi đi vào bài mới, các bạn cùng với cô sẽ ôn lại một chút bài cũ nhé. Chúng ta hãy cùng hát lại bài Chú chim nhỏ dễ thương nha. Sát nè. Ở đây chúng ta thấy chú chim, một chú chim nhỏ đang đậu trên cành cây na này, sát cạnh cây bưởi. Rồi hình ảnh chú chim đang được một bạn nhỏ gọi xuống vườn rau của mình. Rồi chú chim này lại đậu trên những cành cây. Tất cả những hình ảnh này thì các bạn sẽ được thấy trong bài hát mà hôm nay chúng ta học đấy. Đó là bài hát Chim chích bông, nhạc Văn Dung, lời thơ Nguyễn Viết Bình. Các bạn hãy cùng cô nghe thử bài hát này nhé. Chim chích bông bay tèo tèo ra thay trèo. Chiếc bông ơi,
chích bông bé tèo tèo rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang vùi chuối em vẫy gọi chích bông ơi. Chim chích bông bé tèo tèo rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang vùi chuối em vẫy gọi chích bông ơi. Mương rau xanh sâu đang pha chim xuôi nghe có thấy không chui chích bông nhìn xa xuống ta sâu cùng ta luôn buồn thích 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 thích. Tìm hiểu đôi nét về nhạc sĩ Văn Dung là người đã viết nhạc cho bài hát này nhé. Nhạc sĩ Văn Dung đã dựa trên lời thơ của bài Chim chích bông của Nguyễn Viết Bình và viết nên bài hát Chim chích bông này đấy. Nhạc sĩ Văn Dung tên thật là Nguyễn Văn Dung, sinh ngày 15 tháng 1 năm 1936 tại Hà Nội. Ông có rất nhiều sáng tác và các sáng tác dành cho thiếu nhi như là bài Chim chích bông, Em đố mẹ em, Hành khúc hội khỏe phù động được sử dụng trong hội khỏe phù động đây các bạn. Để học hát bài hát này thật là trôi chảy, cô và các bạn sẽ cùng đọc lời ca của bài hát này nhé. Bài hát này cô chia thành 6 câu. Các bạn có thể lấy bút chì hoặc bút màu đánh dấu vào trong sách để chúng ta có thể dễ dàng đọc. Câu 1 cô chia: chim chích bông bé tẹo tẹo, các bạn đánh dấu vào nhé. Câu 2: rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Câu 3: sang bụi chuối em vẫy gọi chích bông ơi. Câu 4: luống rau xanh sâu đang phá chim xuống nhé có tích không. Câu 5: chú chích bông liền xà xuống bắt sâu cùng và luôn mồm. Câu 6 là thích, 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 thích. Rồi bây giờ cô sẽ đọc qua cho các bạn một lần trước, các bạn chú ý lắng nghe. Chim chích bông bé tẹo teo rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối em vẫy gọi chích bông ơi. Luống rau xanh sâu đang phá chim xuống nhé có thích không. Chú chích bông liền xà xuống bắt sâu cùng và luôn mồm thích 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 thích. Và bây giờ chúng ta sẽ luyện tập đọc từng câu nào. Câu 1, các bạn chú ý nghe cô đọc mẫu, sau khi nào cô bắt nhịp thì các bạn mới đọc theo. Khi cô đọc mẫu thì chúng ta không đọc mà theo nha các bạn. Câu 1: chim chích bông bé tẹo teo. Các bạn nghe lại: chim chích bông bé tẹo teo. Rồi các bạn đọc cùng cô: 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo. Lần nữa nào: 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo. Qua câu 2: rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Cô đọc lại: rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Rồi các bạn đọc theo cô: 2, 3. Rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi.
Lần nữa, hai, ba. Rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Các bạn đọc kép câu 1 và câu 2. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo, rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Lần nữa, 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo, rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Chúng ta qua câu 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Các bạn đọc cùng cô. 2, 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Lần nữa. 2, 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Chúng ta qua câu 4. Luống rau xanh sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Các bạn nghe lại. Luống rau xanh sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Các bạn đọc. 2, 3. Luống rau xanh sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Lần nữa. 2, 3. Luống rau xanh sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Các bạn ghép câu 3, câu 4. 2, 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Luống rau xanh sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Chúng ta tiếp tục câu 5 nào. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Các bạn nghe lại. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Các bạn đọc. 2, 3. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Lần nữa. 2, 3. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Rồi các bạn qua câu 6. Tích tích tích, tích tích tích. Các bạn đọc cùng cô. 2, 3. Tích tích tích, tích tích tích. Các bạn ghép câu 5 và câu 6. 2, 3. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Tích tích tích, tích tích tích. Lần nữa. 2, 3. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Tích tích tích, tích tích tích. Rồi bây giờ các bạn đọc hết cả bài cho cô nhé. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo, rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Luống rau xanh sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Thích thích thích, thích thích thích. Các bạn có thể đọc lại nhiều lần để cho trôi chảy. Nếu các bạn chưa đọc được thì chúng ta sẽ dừng video và đọc lại cho tới khi đọc trôi chảy thì các bạn mới học hát nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ học hát từng câu. Câu 1. Chim chích bông bé tẹo teo. Các bạn nghe lại. Chim chích bông bé tẹo teo. Rồi các bạn hát. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo. Lần nữa. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo teo. Chúng ta qua câu 2. Rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi. Các bạn nghe lại.
rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Các bạn chú ý ở đây có từ bưởi, các bạn hát luyến nhé. Rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Các bạn hát 2, 3. Rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Lần nữa nào, 2, 3. Rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Các bạn ghép câu 1 và câu 2. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo tẹo, rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Lần nữa, 2, 3. Chim chích bông bé tẹo tẹo, rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Chúng ta tiếp tục học câu 3. Các bạn nghe câu hát mẫu. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Ở câu này các bạn chú ý từ ơi mình cũng hát luyến và ngân dài ra cho cô. 2, 3. Các bạn nghe cô hát lại. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Các bạn hát 2, 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Lần nữa nhé. 2, 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Câu 4. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Các bạn nghe lại. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Các bạn hát nào. 2, 3. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Lần nữa. 2, 3. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Các bạn ghép câu 3 và câu 4. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Nào bây giờ các bạn cùng hát. 2, 3. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Các bạn cùng hát lại cho cô từ câu 1 đến câu 4 nhé. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo tẹo, rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Các bạn chú ý sau mỗi câu thì mình nhớ lấy hơi để hát tiếp câu tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ học tiếp câu 5. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Các bạn nghe lại. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Các bạn hát cùng cô. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Lần nữa nha. 2, 3. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Chúng ta qua câu 6. Tích tích tích, tích tích tích. Các bạn nghe lại. Tích tích tích, tích tích tích. Các bạn cùng hát. Tích tích tích, tích tích tích. Lần nữa. 2, 3. Tích tích tích, tích tích tích. Nào bây giờ các bạn hát ghép hết cả bài cho cô nhé. 2, 3. Chim chích bông bé tẹo tẹo, rất hay treo từ cành na ra cành bưởi. Sang bụi chuối em vẫy gọi, chích bông ơi. Luông rau xanh sâu đang pha, chim xuống nghe có thích không. Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm. Tích tích tích,
Tích tích tích. Các bạn có thể hát lại 2 đến 3 lần cho thật trôi chảy, sau đó chúng ta sẽ ghép nhạc nhé. Các bạn cùng nghe cô ghép nhạc và chúng ta sẽ nghe nhạc trước sau đó mới hát. Và bây giờ cô cùng với các bạn sẽ luyện tập thêm bài hát này bằng cách hát kết hợp với vỗ đệm theo phách. Các bạn có thể kiếm các vật dụng khác để gõ, tạo ra tiếng động cho thật vui tai nhé. Ở đây cô quy định một dấu X là một tiếng vỗ tay. Thì chúng ta, các bạn theo dõi trên màn hình thì chỗ nào có chữ X thì chúng ta khi hát các bạn sẽ vỗ tay hoặc là gõ vào từ đó. Các bạn lưu ý với cô là những tiếng vỗ tay hoặc những tiếng gõ đệm này sẽ đều nhau, chứ không phải lúc nhanh và lúc chậm và theo nhịp của bài hát. Bây giờ cô cùng với các bạn sẽ thực hiện nhé. 2, 3 nào. Chim chích bông bé tẹo teo, rất hay treo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối, em vẫy gọi chích bông ơi. Luông rau xanh dầu đang pha, chim ru nghe có thích không, chu chiếc bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm thích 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 thích. Các bạn có thể chúng ta sẽ kết hợp với lại gõ các vật dụng cụ như hai cây bút với nhau và luyện tập nhiều hơn nhé. Như vậy là chúng ta đã học xong bài hát Chim chích bông nhạc Văn Dung lời thơ Nguyễn Viết Bình rồi đấy. Qua bài hát này các bạn cảm thấy yêu thương cuộc sống hơn đúng không nào? Đặc biệt là những loại động vật bé nhỏ như chú chim chích bông trong bài hát này. Chú chim chích bông hay còn gọi là chim sâu đấy.
và chúng có tác dụng đó là giúp con người của chúng ta diệt trừ những loại sâu ăn hại cho cây cối này. Các bạn chúng ta có thể ở nhà hát và luyện tập bài hát này bằng nhiều hình thức, ví dụ như là hát vỗ đệm theo khách hoặc là gõ đệm. Các bạn cũng có thể là tìm một số động tác múa phù hợp với bài hát này cho cô nhé. Các bạn nhớ là học thuộc lời bài hát. Chúc các bạn học tốt.